Bố đẻ của Giêsu là ai? Sự ra đời của Giêsu được tác giả Xác Ly Nguyễn viết như sau. Theo sách Talmud, một cổ thư của các tu sĩ Do Thái, thì Giêsu là một đứa con hoang. Vào năm bà Maria lên 16 tuổi, trong dịp đến nhà ông cậu là Joachim để săn sóc bà vợ của ông ta là Isabel tức Elizabeth, lúc đó đang mang bầu. Gioan Bautista được 6 tháng, thì bà Maria đã bị một người lính La Mã tên là Panther hiếp dâm. Tên này gốc người Sai Đơn tức Ly Băng ngày nay. Anh ta đi lính Lê Dương cho đế quốc La Mã và được giữ xạ thủ. Anh ta chết tại Đức, lúc đó cũng là thuộc địa của La Mã, vào năm 62 tuổi và được chôn tại Binzerbach. Hiện nay người ta đã tìm thấy bia mộ của tên lính này, trên đó có khắc hình một người lính La Mã tên là Panther. Tấm bia mộ này hiện được lưu trữ tại Bảo tàng Viện Bắc Gelsenach, Đức Quốc. Trường đại học của dòng tên tại Trung Tây Hoa Kỳ, hiện dùng các tài liệu này để giảng dạy giáo lý mới về gia phả Giêsu. 2. Gia đình của ông Giêsu khi ông mới chào đời và thời thơ ấu, ghi nhận về cuộc đời từ khi chào đời và thời thiếu niên của ông Giêsu như sau. 4 người anh em và nhiều chị em gái của ông Giêsu đều được nói đến ở trong kinh sách của ông Mark. Không có căn bản nào trong bản văn này nói rằng những người anh chị em này là những người cùng cha khác mẹ hay là anh em con chú con bác đối với ông Giêsu, và làm như vậy là phản lại động cơ giáo điều chủ nghĩa. Tất cả các danh tính bà con của ông Giêsu chứng tỏ rõ ràng cái tính chất thuần túy, Do Thái, của gia đình ông ta. Tên mẹ của ông Giêsu là Mary tức Miriam, tên bố ông ta là Joseph, và tên các người em của ông ta là Judas và Simon. 3. Về nguyên nhân đưa đến cái chết của ông Giêsu, như vậy là ngay từ khi chào đời cho đến khi lớn lên đến tuổi trưởng thành, ông Giêsu sống bà mẹ đẻ là bà Maria, cùng với ông bố ghẻ là ông Joseph làm nghề thợ mộc cùng với đàn em, cùng mẹ khác cha. Lớn lên, không biết vào tuổi nào cũng như vì lý do nào mà ông Giêsu thường bỏ nhà đi thang thang, và phát ngôn bừa bãi rất ngông nghênh, rất hợm hĩnh và rất thiếu văn hóa. Nhiều khi ông tự xưng là con của Chúa Trời. Ngoài ra, ông thường phóng ra những lời hỗn xược, ngược ngạo rất phi luân. Dưới đây là những lời nói như vậy. Ta đến đây không phải mang lại sự bình an, mà là mang gươm giáo. Ta đến đây để con trai chống lại cha, con gái chống lại mẹ, con dâu chống lại mẹ chồng và làm cho người trong nhà trở thành thù địch chống lại nhau. Kẻ nào yêu kính cha mẹ hơn ta thì không đáng gì đối với ta, và kẻ nào yêu thương con cái hơn ta cũng không đáng gì đối với ta. Mát-têu chương 10 câu 34 tới 37. Khi rượu hết, bà mẹ của Giêsu nói với Giêsu rằng không còn rượu nữa. Giêsu nói với bà rằng, này bà, ta với ngươi có mắc mớ gì với nhau? Giôn chương 2 câu 3. Ma-thi-ơ 23.13. Khốn cho các ngươi, thầy thông giáo và người Pha-ri-si, là kẻ giả hình. Vì các ngươi đóng nước thiên đàng trước mặt người ta, các ngươi không vào đó bao giờ, mà có ai muốn vào, thì lại ngăn trở ngươi, thầy thông giáo và người Pha-ri-si, là kẻ giả hình. Vì các ngươi nộp 1/10 bạc hà, hồi hương, và rau cần, mà bỏ điều hệ trọng hơn hết trong luật pháp, là sự công bình, thương xót và trung tín. Đó là những điều các ngươi phải làm, mà cũng không nên bỏ sót những điều kia. Ma-thi-ơ 23.24. Hỡi kẻ mù dẫn đường, các ngươi lọc con ruồi nhỏ mà nuốt con lạc đà. Cũng nên biết, vào thời ông Giêsu, nước Do Thái đã bị đế quốc La Mã chiếm đóng và thống trị từ năm 64 trước công nguyên. Dân Do Thái theo đạo Do Thái Judaism, và vào thời ông Giêsu, tôn giáo này đã phân hóa thành nhiều hệ phái. A. Hệ phái Pharisees độc quyền chiếm giữ đền thánh Jerusalem, có số tín đồ đông nhất. B. Hệ phái Sát Đắc Esit tín đồ, nhưng rất bảo thủ và cuồng tín cực đoan. C. Hệ phái Esnes giáo phái đông thứ nhì sau Pharisees. Giáo phái này cấp tiến nhất. Nhiều khi, hứng chí, ông Giêsu lên án và chửi bới những người Do Thái thuộc hệ phái Pharisee. Cũng nên biết, bản chất của những người theo tôn giáo độc thần là cuồng tín, rất háo sát và rất hung dữ đến độ họ sẵn sàng tàn sát những người thuộc các tôn giáo khác, và tàn sát cả những người cùng tôn giáo, nhưng thuộc hệ phái khác. Bằng chứng là cùng là tín hữu thờ ông Giêsu, mà người Kitô La Mã đã từng tàn sát những người Kitô tin lành, người Kitô chính thống và những người Kitô Anh giáo. Cùng là tín đồ Hồi giáo, người tín hữu Hồi giáo Sunni và người Hồi giáo Shiite cũng giết hại lẫn nhau không khác gì những người Kitô giáo La Mã giết hai những người tín hữu Kitô thuộc các hệ phái khác. Chính vì thế mà ông Giêsu bị những người thuộc các hệ phái Do Thái giáo khác muốn hãm hại ông. Đồng thời, có những khi, trong cơn hứng chửi bới lung tung, ông cũng chửi và lên án cả chính quyền đế quốc La Mã. Vì thế mà chính quyền La Mã cũng không ưa ông, nếu không muốn nói là thù ghét ông. Vì nằm dưới ách thống trị của đế quốc La Mã, người dân Do Thái rất thù ghét chính quyền La Mã và muốn đánh đuổi quân giặc ngoại thù này ra khỏi đất nước Do Thái. Có những người thấy ông Giêsu tự xưng là con của Chúa Trời và nói những lời chống chính quyền La Mã,
liền cho rằng ông là có tinh thần chống lại chính quyền xâm lăng La Mã, và thỉnh cầu ông đứng ra lãnh đạo tổ chức lực lượng nghĩa quân vũ trang giải phóng nước Do Thái, thoát khỏi ách thống trị của đế quốc La Mã. Thế nhưng, trong cơn bốc đồng, nổi hứng, ông chỉ chửi bới và lên án chính quyền đế quốc La Mã cho đã miệng, chứ thực ra, ông không hề có ý định và cũng không có khả năng làm chuyện lớn như vậy, cho nên, ông không thể đáp ứng được khát vọng của họ. Vì thế mà người dân Do Thái mới khinh rẻ ông, coi ông như một người gây rối xã hội và cần phải khử diệt. Sự kiện này được sách sử ghi lại rõ ràng như sau. Nhiều người Do Thái tin rằng ông Giêsu là Chúa cứu thế mà họ đã ngóng đợi từ lâu. Họ thỉnh cầu ông dấn thân nhận lãnh trách nhiệm, lãnh đạo lực lượng vũ trang giải phóng đất nước thoát khỏi ách thống trị của đế quốc La Mã, nhưng ông không quan tâm đến việc này. Ông cho biết ông tìm cách giải phóng con người về đạo đức và tinh thần. Thất vọng và giận dữ, nhiều người Do Thái quay ra chống ông, kết án ông và bắt ông nộp cho các viên chức chính quyền đế quốc La Mã để hành hình ông. Viên thống đốc của chính quyền La Mã là ông Pontius Pilate, ra lệnh xử tử ông theo luật pháp của chính quyền La Mã và hào hồi đó là đóng đinh thân xác ông trên một cái giá chữ thập rồi đem đi cắm ở sườn núi Sọ, cùng với 2 tên tử tội khác để phơi nắng phơi mưa cho đến chết. 4. Nhận xét. Thứ nhất, qua mấy đoạn văn trích dẫn trên đây, chúng tôi có thể suy đoán ra rằng, ông Giêsu và ông bố ghẻ Joseph sống với nhau không được thuận thảo, và những khi xảy ra những chuyện bất hòa giữa ông Joseph và ông Giêsu, thì bà Maria không tích cực bảo vệ ông Giêsu. Tình trạng này khiến cho ông Giêsu bất mãn với cả ông bố ghẻ Joseph và bà Maria, người mẹ ruột của ông. Vì thế, ông Giêsu mới thường bỏ nhà đi lang thang và phát ngôn bừa bãi, phóng ra những lời hợm hĩnh tự xưng là con Chúa Trời, những lời háo sát, háo chiến, bất hiếu, và phản nhân luân như trong 2 bản văn nói trên. Thứ hai, ông Giêsu thường lớn tiếng chống và lên án chính quyền đế quốc La Mã, nhưng chỉ là chống bằng miệng, chứ ông không hề có ý định cụ thể hóa những lời nói chống và lên án chính quyền đế quốc La Mã của ông thành hành động. Rõ ràng là cung cách của ông Giêsu chống và lên án chính quyền đế quốc La Mã. Vì thế mà người dân Do Thái hồi đó mới khinh rẻ và ghét ông, bắt ông đem nộp cho nhà nước đế quốc La Mã để cho họ xử tử ông. Như vậy, rõ ràng là ông Giêsu chết vì vạ miệng. Còn chuyện Chúa Giêsu trong tín lý Chúa Ba Ngôi là hư cấu được cơ quan đầu não của giáo hội La Mã, bịa đặt ra tại hội nghi Nicaea khởi nhóm vào ngày 20 tháng 5 năm 325 với dã tâm phỉnh gạt và lừa bịp người đời để phát triển nghiệp vụ buôn bán thánh.